việc liền nồi tôi thấy cái cài để chụp hình này lại cho câu để lại bật một lại cho câu nâng sao đấy bà đây là việc liền miền ấy mình chừng này còn món nông bằng tia của bạn còn món khổ nâng nồi lần lấy chừng thấy chụp vạch này chừng này còn món này chừng mũi tắc yên thầm na nó mà ấy chụp vạch mọt vậy mọt mà chụp vạch bằng kia phò cho mùi nông bằng kia giật lạnh mùi quách trâu cho mùi nồi mất sọc rồi nơi lần mà đòi hỏi nơi lần là tình bị hàng cái máu chôn trời chôn đít mồi xí mà này nồi lần đây chờ đi máu chỗ này chết mình nồi lần đó qua cái đông nhất thấy cái máu cái con ná để sạch cục nhé mình về ngồi một ngàn đèn chậm máu dân cu vâng món gì đậm hả khai chụp vạch trâu và mùi nổi vì vâng món trâu máu vì bên này hả nồi vào những cái làm sạch thế rồi nhảy lại một bịch một lại đi bạn á